Bạn thấy màn hình TV đen nghĩ là cáp HDMI đã hỏng. Bạn có thể bỏ tiền mua cáp HDMI mới, đổi cổng TV, khởi động lại đầu phát hàng chục lần nhưng màn hình vẫn tối đen và tốn tiền hoàn toàn vô ích. Điều gây sốc là sợi cáp ấy có thể hoàn toàn không hỏng. Đôi khi, kết nối vật lý đã được thiết lập nhưng nội dung bảo vệ vẫn chưa được xuất ra bởi thiết bị nguồn và màn hình chưa hoàn thành quá trình xác thực. Điều này không có nghĩa tín hiệu video đã truyền đầy đủ đến TV rồi bị giữ lại. Chính xác hơn, hệ thống chưa thiết lập được một liên kết đủ điều kiện để phát nội dung ấy. Tôi từng nghĩ HDMI đơn giản như một đường ống cắm vào là hình ảnh chảy qua. Nhưng khi tìm hiểu đặc tả HDCP của Digital Content Protection, tôi phát hiện bên trong vài giây chờ đợi ấy đang diễn ra một cuộc bắt tay vô hình. Chào mừng bạn đến với DECODE 360 Lab. Nếu yêu thích những câu chuyện giải mã công nghệ dựa trên nguồn đáng tin cậy, hãy đăng ký kênh để chúng tôi có động lực thực hiện thêm nhiều video giá trị. Nếu một mắt xích không tương thích, hệ thống Blu-ray tại Mỹ, decoder ở châu Âu hay Android Box, đầu karaoke và máy chiếu tại Việt Nam đều có thể gặp màn hình đen. Vậy tại sao một sợi cáp truyền hình ảnh lại cần cơ chế kiểm soát phức tạp như vậy? Câu trả lời bắt đầu từ thời kỳ phía sau mỗi chiếc TV là một con quái vật dây nhợ và kết thúc bằng nỗi lo mà cả Hollywood lẫn ngành công nghệ đều không thể xem nhẹ. Muốn hiểu vì sao một người gác cửa xuất hiện giữa đầu phát và TV, chúng ta phải quay lại cuối những năm 1990, phía sau TV thường là một mê cung dây dẫn. Đầu màu vàng truyền hình ảnh composite, hai đầu đỏ và trắng truyền âm thanh trái, phải. Muốn hình ảnh tốt hơn, người dùng có thể chuyển sang component với 3 đầu riêng cho tín hiệu hình ảnh, trong khi âm thanh vẫn cần thêm đường kết nối khác. Máy tính thường dùng VGA, còn âm thanh tiếp tục đi bằng đường riêng. Chỉ cần cắm nhầm một đầu, bạn có thể nghe tiếng không thấy hình, hoặc thấy hình mà căn phòng hoàn toàn im lặng. Tôi vẫn nhớ cảnh nhiều gia đình Việt Nam cúi sau chiếc TV CRT do từng dây nối đầu VCD, DVD hoặc đầu karaoke. Tại Mỹ, hệ thống home theater còn phức tạp hơn với đầu phát, AV receiver, máy chơi game, TV và nhiều loa cùng nối vào nhau. Ở châu Âu, quá trình chuyển đổi sang truyền hình kỹ thuật số khiến decoder, đầu DVD và TV thuộc nhiều thế hệ phải cùng hoạt động. Ngày 9 tháng 12 năm 2002, đặc tả HDMI 1.0 được công bố bởi Hitachi, Matsushita Electric, Philips, Silicon Image, Sony, Thomson và Toshiba. Trước đó, giao diện DVI đã có khả năng truyền video kỹ thuật số, chủ yếu tập trung vào hình ảnh và được sử dụng phổ biến trên máy tính. HDMI được phát triển trên nền tảng truyền dẫn số tương thích với DVI, đồng thời bổ sung âm thanh đa kênh, khả năng điều khiển thiết bị và hỗ trợ hệ thống bảo vệ nội dung HDCP trong một đầu nối nhỏ hơn. Qua từng thế hệ, HDMI tiếp tục được mở rộng. HDMI 2.0 công bố năm 2013, nâng băng thông tối đa lên 18 gigabit mỗi giây. HDMI 2.1 công bố năm 2017, nâng giới hạn lên 48 gigabit mỗi giây và bổ sung những tính năng phục vụ nội dung độ phân giải cao, âm thanh và trò chơi. HDMI Forum công bố HDMI 2.2 vào đầu năm 2025 và chính thức phát hành đặc tả ngày 25 tháng 6 năm 2025, nâng băng thông tối đa lên 96 gigabit mỗi giây. Tuy nhiên, việc một sản phẩm được quảng cáo bằng tên phiên bản HDMI không có nghĩa mọi tính năng và mức băng thông tối đa của phiên bản đó đều được hỗ trợ. Người dùng vẫn phải kiểm tra vì khả năng thực tế còn phụ thuộc vào thiết bị nguồn, màn hình, từng cổng kết nối và loại cáp đang sử dụng. Theo HDMI Licensing Administrator, phiên bản đầu tiên đạt tổng tốc độ truyền dẫn 4,95 gigabit mỗi giây, cho phép truyền video số không nén và âm thanh đa kênh trên cùng một kết nối. Sự tiện lợi dành cho người xem, nhưng cũng mở ra một nỗi lo lớn đối với chủ sở hữu nội dung, khiến HDMI cần thêm một lớp bảo vệ mà phần lớn chúng ta không hề biết đang tồn tại. Nhưng chính tín hiệu số hoàn hảo ấy lại khiến Hollywood mất ngủ. Với băng VHS, mỗi lần sao chép qua một thế hệ mới, hình ảnh thường mờ hơn, màu sắc kém ổn định và âm thanh tiếp tục suy giảm. Dữ liệu số thì khác. Nếu tín hiệu độ phân giải cao từ đầu phát đến TV bị thu lại mà không có biện pháp bảo vệ, nội dung có thể được sao chép với chất lượng rất gần nguồn, rồi phân phối ngoài hệ thống được cấp phép. Điều thực sự xảy ra là 3 nhóm lợi ích gặp nhau tại cùng một điểm. Người tiêu dùng muốn kết nối đơn giản. Nhà sản xuất muốn thiết bị của nhiều hãng có thể làm việc cùng nhau. Chủ sở hữu nội dung muốn hạn chế việc thu lại trái phép, tín hiệu số chất lượng cao. HDMI đáp ứng nhu cầu truyền hình ảnh và âm thanh, còn HDCP trở thành lớp xác thực và mã hóa nội dung trên liên kết số. HDCP do Intel phát triển. Theo đặc tả của Digital Content Protection, thiết bị nguồn sẽ xác thực thiết bị nhận, kiểm tra khóa hợp lệ và thiết lập kết nối được bảo vệ trước khi truyền nội dung yêu cầu HDCP.
Hệ thống này không biết người sử dụng là ai, nó chỉ kiểm tra giấy tờ kỹ thuật của thiết bị. Vì vậy, một người dùng hoàn toàn hợp pháp vẫn có thể bị từ chối hiển thị nếu TV, receiver, bộ chia hoặc đầu chuyển không tương thích. Sai lầm dễ khiến người dùng tốn tiền nhất là vội kết luận cáp đã hỏng rồi thay dây, trong khi mắt xích gây lỗi có thể nằm ở thiết bị trung gian hoặc quá trình xác thực. Vậy trong khoảnh khắc bạn cắm HDMI, các thiết bị thực sự trao đổi điều gì? Và tại sao chỉ một khóa không được chấp nhận cũng có thể khiến cả màn hình tối đen? Cuộc bắt tay vô hình ấy sẽ được mở ra ngay sau đây. Đây là khoảnh khắc thiết bị nguồn, các thiết bị trung gian và màn hình cùng xác lập xem liên kết có đủ điều kiện để truyền hình ảnh hay không. Khi bạn cắm HDMI, dữ liệu không lập tức chạy thẳng từ đầu phát lên màn hình. Hai thiết bị phải nhận diện, thiết bị nguồn sẽ đọc EDID do màn hình hoặc thiết bị trung gian cung cấp. EDID giống như một hồ sơ năng lực cho biết các độ phân giải, tần số quét, định dạng màu và khả năng âm thanh mà chuỗi thiết bị khai báo là có thể tiếp nhận. Nhờ đó, PlayStation, đầu Blu-ray hoặc Android Box biết phải xuất tín hiệu nào để TV xử lý được. EDID và HDCP thường bị nhầm là một, nhưng nhiệm vụ của chúng khác nhau. EDID, viết tắt của Extended Display Identification Data, có thể hiểu như tấm danh thiếp kỹ thuật mà màn hình hoặc thiết bị trung gian cung cấp cho nguồn phát. Nếu giữa đầu phát và TV có thêm receiver, soundbar, bộ chia hoặc bộ chuyển đổi, thiết bị trung gian có thể đọc, lưu hoặc tạo lại EDID trước khi gửi về nguồn phát. Đây là lý do một máy chơi game có thể nhận đúng khả năng 4K và âm thanh đa kênh khi nối trực tiếp với TV, nhưng chỉ xuất Full HD hoặc âm thanh stereo khi đi qua một receiver đời cũ. Cũng cần phân biệt 3 cơ chế thường bị gộp chung. HPD báo có kết nối, EDID khai báo khả năng tiếp nhận, còn HDCP xác thực liên kết đối với nội dung cần bảo vệ. Theo các đặc tả HDCP do Digital Content Protection công bố, thiết bị nguồn và thiết bị nhận phải hoàn thành quá trình xác thực, thiết lập khóa phiên và bảo vệ nội dung trên liên kết số. Đây là điều khiến tôi bất ngờ, người bảo vệ không nằm trong sợi cáp HDMI. Nó nằm trong chip và phần mềm của thiết bị nguồn, màn hình và những thiết bị trung gian. Hãy tưởng tượng đầu phát nối vào receiver đi qua bộ chia rồi mới đến TV. Chỉ một thiết bị không hỗ trợ phiên bản HDCP cần thiết cũng có thể khiến toàn bộ chuỗi gặp màn hình đen, chớp tắt hoặc báo lỗi. Chuỗi HDMI chỉ mạnh bằng mắt xích yếu nhất của nó. Ví dụ, một PlayStation 5 và TV đều có thể hỗ trợ đầu ra 4K ở 120Hz trong các cấu hình tương thích. Nhưng nếu tín hiệu đi qua receiver chỉ hỗ trợ tối đa 4K ở 60Hz, toàn bộ chuỗi sẽ bị giới hạn theo receiver. Điều tương tự xảy ra với HDCP. Nguồn phát, receiver, bộ chia và màn hình phải tạo thành một chuỗi tương thích. Chỉ một mắt xích không đáp ứng yêu cầu cũng có thể khiến nội dung không phát đúng. Tại Mỹ, lỗi tương thích có thể xuất hiện trong hệ thống home theater gồm đầu Blu-ray, máy chơi game, AV receiver, soundbar và TV. Ở châu Âu, một chuỗi decoder truyền hình, thiết bị âm thanh và TV thuộc nhiều thế hệ cũng có thể gặp giới hạn tương tự. Tại Việt Nam, tình huống tương tự có thể xuất hiện khi kết nối Android Box, đầu karaoke, bộ chia HDMI, đầu chuyển hoặc máy chiếu cũ. Đây là những ví dụ về cấu hình thiết bị, không phải thống kê quốc gia nào gặp lỗi nhiều hơn. Nhưng đừng vội kết luận mọi màn hình đen đều do HDCP. Khi màn hình tối đen, cách xử lý hiệu quả nhất là: đầu tiên, ghi lại thời điểm lỗi xuất hiện. Mỗi biểu hiện dẫn đến một nhóm nguyên nhân khác nhau. Tiếp theo, tắt thiết bị theo hướng dẫn của nhà sản xuất. Nếu tài liệu thiết bị cho phép, có thể ngắt nguồn trong thời gian ngắn trước khi kết nối lại đầu phát trực tiếp với TV. Nếu hình ảnh trở lại, hãy đưa từng receiver, soundbar, bộ chia hoặc đầu chuyển vào chuỗi, mỗi lần chỉ thêm một thiết bị. Mắt xích khiến sự cố quay trở lại chính là nơi cần kiểm tra trước. Sau đó, đặt độ phân giải và tần số quét về mức thấp hơn. Nếu Full HD hoạt động nhưng 4K chớp tắt, vấn đề có thể liên quan đến băng thông cáp, cổng kết nối hoặc giới hạn của thiết bị trung gian. Nếu menu vẫn hiện nhưng phim bảo vệ bản quyền không phát, hãy kiểm tra khả năng tương thích HDCP và cập nhật firmware từ nhà sản xuất. Cuối cùng, thử một sợi cáp ngắn đã được chứng nhận đúng loại. Theo HDMI Licensing Administrator, cáp Ultra High Speed HDMI thuộc chương trình chứng nhận chính thức được thiết kế cho các cấu hình, có băng thông tối đa 48 gigabit mỗi giây và phải có nhãn xác minh trên bao bì. Không nên chỉ dựa vào những dòng quảng cáo như 8K, gaming hoặc siêu tốc nếu sản phẩm không có thông tin chứng nhận rõ ràng. Với các cấu hình HDMI 2.2 vượt quá 48 gigabit mỗi giây, hệ sinh thái mới sử dụng cáp Ultra 96 HDMI, còn Ultra High Speed HDMI là loại cáp dành cho cấu hình tối đa 48 gigabit mỗi giây. Và phần cuối sẽ cho thấy HDMI tiết lộ điều gì đáng suy ngẫm hơn
về quyền kiểm soát trong thế giới số. Và bí mật lớn nhất không nằm trong sợi cáp. Tôi từng nghĩ HDMI chỉ cần truyền đúng hình và tiếng là đủ. Sau khi tìm hiểu, tôi mới nhận ra mỗi lần màn hình sáng lên là kết quả của một cuộc thương lượng giữa sự tiện lợi, khả năng tương thích, lợi ích thương mại và bản quyền số. Điều đáng suy ngẫm là, một người mua phim hợp pháp vẫn có thể gặp màn hình đen nếu một thiết bị trong chuỗi không vượt qua xác thực. Đây là hệ quả của việc dung hòa sự tiện lợi, khả năng tương thích và bảo vệ bản quyền. Từ Home Theater ở Mỹ, decoder tại châu Âu đến Android Box, đầu karaoke tại Việt Nam, cùng một cơ chế vẫn âm thầm vận hành. Theo HDMI Licensing Administrator, gần 12 tỷ thiết bị hỗ trợ công nghệ HDMI đã được xuất xưởng trên toàn cầu kể từ khi đặc tả HDMI đầu tiên ra mắt vào năm 2002. Vì vậy, đừng vội thay cáp khi màn hình tối đen. Hãy kiểm tra từng mắt xích và khả năng tương thích trước. Sau tất cả tôi nhận ra một điều rất đơn giản, đừng vội kết tội thứ dễ nhìn thấy nhất. Trong công nghệ cũng như cuộc sống, một sự cố thường đến từ cả chuỗi liên kết. Khi màn hình tối đen, hãy kiểm tra lần lượt nguồn phát, cổng HDMI, cáp, receiver, bộ chia và màn hình trước khi mua thiết bị mới. Tư duy bóc tách từng mắt xích giúp chúng ta tránh thay nhầm, mất tiền và kết luận sai. Bạn đã từng gặp màn hình đen dù cáp HDMI vẫn còn tốt chưa? Hãy chia sẻ trải nghiệm dưới phần bình luận để mọi người cùng tham khảo. Tiếp theo, mời bạn xem video cục tròn trên dây sạc dùng làm gì? Bí mật ít ai biết đang xuất hiện trên màn hình và đăng ký kênh DECODE 360 Lab để ủng hộ kênh tiếp tục thực hiện những nội dung hữu ích. Cảm ơn và hẹn gặp lại.